Xin chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ món bánh quay chèo. Bánh này thì lần trước mình cũng đã chia sẻ rồi, nhưng mà lâu quá thì cái bài đó nó cũng bị trôi mất tiêu. Hôm nay sẵn làm ăn thì mình chia sẻ lại cho cô bác anh chị. Nếu như cô bác anh chị thêm thấy thích thì mình cùng làm nha. Nguyên liệu ở đây thì mình có 250g bột mì đa dụng và 15g đường. Mình sẽ cho vào trong bột luôn. 3g bột baking powder, một tí xíu siêu muối, một cái trứng gà, một tí xíu dầu ăn, khoảng chừng 1 muỗng ăn cơm á. Mình sẽ trộn tất cả cái hỗn hợp này lại cho nó đều. Mình nhồi đều bột lại rồi thì mình sẽ cho 60ml nước lạnh vô. Nước lạnh này mình cho từ từ vô. Cho vô rồi mình trộn cho nó đều lại á. Nếu như cô bác anh chị thấy mình cho hết cái phần nước này vô mà cái bột của mình nó lỡ nhão á, thì mình cho thêm bột mì vô nữa cũng được. Mình cho hết vô rồi mình nhồi cho cái khối bột này nó mịn lại nha. Cái bánh quay chèo này mấy năm trước mình đã từng chia sẻ rồi, nhưng mà cái bài nó bị trôi á. Bữa nay sẵn làm mà chia sẻ lại cho cô bác anh chị. Nếu như cô bác anh chị nào chưa có làm thì mình làm thử. Cái bánh này nó đơn giản nhưng mà nhiều khi mình quên đó, mình không có làm. Mình nhồi khối bột mình nó mịn lại như vậy là được rồi nè. Mình sờ vô cái miếng bột nó không có bị dính tay á. Giờ mình đậy lại, mình để cho bột nghỉ 10 phút. Sau khi mình để bột nghỉ 10 phút rồi, giờ thì mình sẽ đem bột ra để mình tạo hình bánh nha. Mình cho một chút bột khô xuống với cái miếng chải gì để cho cái bột của mình nó không bị dính đó. Mình rửa tay rồi mình làm bằng tay không chứ không có làm bao tay. Làm bao tay á, mình xe bánh nó khó. Ấn cái bột này xuống cho nó dẹp dẹp gì. Mình chia cái bột này ra làm hai. Mình cán cái bột này ra, cái chiều dày của bột thì khoảng chừng 2 ly vậy. Chiều dài của cái bột thì khoảng chừng 10 phân. Giờ thì mình sẽ cắt ra cái miếng bột ra. Cái cọng bột của mình nó bị lớn vậy nè. Nó bự khoảng chừng 1 ngón tay của mình đó. Mình cứ chia bột ra, mình cắt ra vậy. Mình cắt ra cái cọng nó nhỏ thì cái bánh của mình nó nhỏ, còn cắt cọng lớn thì cái bánh của mình nó lớn. Tùy theo cô bác anh chị thích cái cọng lớn hay cọng nhỏ gì mình cắt không có sao hết. Mình cho tí xíu bột xuống với cái miếng chải gì nè để mình đi xe bột cho nó dễ. Thoa bột vô trong cái bàn tay của mình để cho cái bột của mình nó không bị dính. Dời bột qua bên này thì cái miếng chải này nó nhỏ, xe cái sợi bột cho nó dài ra. Đó mình gấp đôi lại, gấp đôi cho nó tròn lại gì nè. Sau đó mình nắm cái sợi bột đó mình xay ngược lại, một tay mình quấn lên một tay quấn xuống vậy. Mình gấp đôi lại một lần nữa, mình bóp cho cái mí này nó dính lại với nhau vậy nè. Mình quấn lại 2 vòng, nó giống như số 8 vậy. Tiếp tục thì mình làm cho hết cái phần bột này luôn nha. Mình đã tạo hình xong hết cái bánh quay chèo rồi. Giờ thì mình đậy cái bánh lại để cho bột nghỉ thêm 10 phút nữa nha. Sau khi mình để bột nghỉ 10 phút rồi, bây giờ thì mình sẽ chuẩn bị đi chiên bánh. Mình cho dầu vô trong chảo. Bánh này thì mình chiên nhiều dầu á. Mình để đũa vô mình thử, mình thấy dầu nó sôi lên vậy thì mình cho bánh vô mình chiên. Khi để cái bánh vô chiên thì cô bác anh chị mình kéo cái bánh cho nó giãn ra tí xíu. Mình để vô cái mình kéo cho nó giãn ra chút vậy nè. Mình thả vô lần mấy cái gì nè.
để mình chở bánh cho nó kịp. Thả nhiều quá mình chở không kịp á, thì cái bánh của mình nó dễ bị vàng một mặt á. Mình lấy đũa mình chở qua chở lại gì cho nó đều. Nếu như cô bác anh chị muốn cái bánh của mình nó giòn thiệt là giòn á, thì mình chiên cho nó vừa hơi vàng tí xíu vậy nè, thì mình gấp ra tí xíu nữa mình chiên lại một lần hai, cái bánh của mình nó giòn lâu nữa. Ở nhà mình thích ăn cái bánh nó giòn mà nó hơi xốp xốp á, cho nên nó là mình chiên một lần thôi, chiên cho nó vàng mặt luôn. Mình thấy cái nào nó vàng trước á, thì mình gấp ra trước. Mình chiên cho tới hết luôn cái phần bột này nha. Ở đây là phần bánh quai chèo của mình đã chiên xong rồi nè, nhìn nó nở lên quá chừng luôn á. Bây giờ thì mình sẽ đi ngào đường nha. Phần bánh này á, thì mình sẽ làm 100g đường để mình ngào. Ở đây mình cân sẵn 100g đường, 100ml nước. Mình mở lửa lên để cho đường này nó tan ra. Khi mình thấy cái đường này nó sôi cái bọt bóng lớn vậy thì mình sẽ cho bánh vô. Dùng một đôi đũa với một cái giá vậy nè, bác anh chị trộn cho nó đều lại, trộn cho nó áo hết cái phần đường vô trong cái bánh á. Mình cứ trộn liên tục như vậy, trộn tới khi nào mà nó khô cái đường này lại luôn. Mình cứ đảo mình trộn vậy nè để cho nó khô hết cái phần nước đường luôn. Lửa thì mình mở nhỏ thôi. Bánh này làm cực kỳ nhanh luôn, món bánh tuổi thơ. Ở đi học có thích ăn cái bánh này lắm. Mà ở nhà mẹ hay có làm cái bánh này. Mẹ làm thì mẹ làm bằng bột gạo với lại bột nếp á. Hồi xưa là cái bánh nó giòn rụm luôn. Còn bây giờ á, mình thích ăn cái bánh nó hơi xốp xốp, nó giòn mà kiểu nó xốp xốp á, cho nên nó là mình làm bột mì. Mình cứ đảo liên tục vậy để khi cái phần đường này nó khô lại luôn. Nó áo một lớp trắng đường bên ngoài vậy nè. Mấy em nhỏ thì mê cái bánh này lắm luôn. Chẳng những mấy em nhỏ mê mà người lớn mình cũng mê nữa. Ăn miếng bánh này uống một tách trà bữa trưa là hết sảy luôn á. Vậy thì mình tắt bếp nha. Nhanh ghê chưa? Một chảo bánh luôn. Ở đây là phần bánh quai chèo của mình đã làm xong. Cái bánh nó áo một lớp đường bên ngoài rất là ngon luôn á. Đây nè. Cái vỏ bánh nó giòn rụm mà ở bên trong thì nó hơi xốp xốp. Ngon quá chừng luôn. Nó không có bị ngấm dầu. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt. Hẹn cô bác anh chị và các bạn lại video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video kỳ tới.